Xin chào các bạn, ngày hôm nay thì Nam sẽ hướng dẫn cho các bạn những cái loại đầu sổ sách nào cần có trong hiệu thuốc của chúng ta và cách đăng ký cái loại sổ sách này và ý nghĩa của nó ra làm sao. Thì mời các bạn chúng ta cùng theo dõi hết cái video này với Nam sẽ hướng dẫn các bạn nhé. Bây giờ thì Nam sẽ đi từng cuốn sổ cho các bạn theo nhé. Đầu tiên đó chính là cuốn sổ theo dõi thuốc đình chỉ lưu hành. Đây là cuốn sổ mà chúng ta sẽ ghi lại các loại thuốc mà do Cục Dược họ ban hành các văn bản ra là đình chỉ lưu hành do hết hạn visa hoặc là do không đủ chất lượng để lưu hành. Thì trong cuốn sổ này thì chúng ta sẽ ghi như sau. Thì gồm có ở đây gồm có các là số ngày tháng của cơ quan ban hành này, tức là các số văn bản quản lý ban hành ra, là cái văn bản nào ban hành ra là đình chỉ cái thuốc đó. Đấy, tên thuốc này, đấy, đơn vị tính này, số lô, số hạn sử dụng này của cái loại thuốc đó này, rồi công ty sản xuất nhập khẩu chúng ta ghi vào đây này. Rồi các bạn ở phần chú ý này, ở cái phần số lượng này, số lượng ở đây là chúng ta nhớ là cái số lượng mà các bạn đã mua vào trước đây bán ra bao nhiêu, số lượng còn lại là bao nhiêu. Đấy, thu hồi từ khách hàng các bạn đã bán ra là bao nhiêu và cách xử lý cái số lượng còn tồn là bao nhiêu. Nếu có thì các bạn ghi ở đây, còn nếu như các bạn không có thì các bạn ghi không ở đây, toàn bộ như này. Còn có thì chúng ta phải ghi rõ và cái cách xử lý là như thế nào, và cách xử lý thuốc hết hạn, quá đát hay các loại thuốc mà đình chỉ lưu hành thì cũng sẽ có văn bản hướng dẫn các bạn nhé. Đó là cái cách mà các bạn đăng ký cái cuốn sổ này. Năm tiếp theo sang cuốn sổ thứ hai cho các bạn. Cuốn sổ thứ hai đó chính là cái cuốn sổ theo dõi ADR. Tức là cuốn sổ này theo dõi về những cái phản ứng phụ của thuốc hoặc là những cái tác hại từ thuốc gây ra cho bệnh nhân của chúng ta. Thì trong cuốn sổ này thì chúng ta sẽ ghi như sau. Ở đây thì có các thông tin mà cuốn sổ hướng dẫn ở đây rồi, thì chúng ta có những cái mục như sau. Như ngày tháng là người ta phản ánh cái tình trạng sử dụng thuốc. Ví dụ như khi mà các bạn bán một cái đơn thuốc cho bệnh nhân A, sau đó họ về sử dụng 2-3 ngày và họ có một cái phản ứng phụ nào đó, họ phản ánh với chúng ta vào ngày thứ N và ngày N+2 là họ sẽ phản ánh với chúng ta, đúng không ạ? Vậy thì bệnh nhân A sẽ phản ánh vào cái N ngày +2, N+2. Đấy, gồm họ tên bệnh nhân, họ cái tên thuốc, cái số lượng mà các anh chị đã bán ra và cái lô sử dụng của thuốc đó, đúng không ạ? Các thông tin khác bên lề mà nếu có thì chúng ta có thể ghi chú các thông tin khác vào đây. Rồi hiện tượng bệnh nhân xảy ra kháng thuốc, xảy ra những phản ứng phụ, xảy ra những cái ngộ độc gì đó thì chúng ta sẽ ghi vào đây. Như ở đây có một bệnh nhân Tùng chẳng hạn, thì có tình trạng là nôn mửa này, khó thở này, thì cái cách xử lý của nhà thuốc thì chúng ta ghi vào đây là chúng ta đã xử lý là dừng thuốc. Ví dụ như ở đây chúng ta sẽ là xử lý là dừng thuốc này, hướng dẫn bệnh nhân đi khám bệnh ở các cơ sở và theo dõi, hướng dẫn bệnh nhân đi khám bệnh ở các phòng khám hoặc bệnh viện để có hướng điều trị và theo dõi. Đó, thì đấy là cách chúng ta đăng ký của cái cuốn sổ theo dõi ADR này. Tiếp theo chúng ta sẽ sang cuốn sổ thứ ba. Sổ thứ ba đây là cái sổ theo dõi nhiệt độ và độ ẩm của nhà thuốc. Đấy, theo dõi nhiệt độ và độ ẩm của nhà thuốc. Ngoài ra thì trước đây nó cũng sẽ đăng ký theo cái cuốn sổ như thế này. Đấy, trước đây cũng đăng ký theo như này. Nhưng giờ đây các bạn có thể là in trực tiếp từ máy ra, bởi vì trong cái ẩm kế của các bạn, thì nó sẽ có các thông tin. Đấy, nó sẽ có các thông tin. Đấy, có các thông tin. Đấy, có các thông tin ở đây gồm có thời gian, nhiệt độ, đấy, độ ẩm. Đây là thời gian, nhiệt độ, độ ẩm đây. Còn bên này thì số thứ tự rồi. Đấy, thời gian thì có ngày, tháng, giờ này, độ ẩm, độ C, temperature tức là độ là nhiệt độ đấy, nhiệt độ, độ ẩm đấy. Nhiệt độ đấy, temperature là nhiệt độ tính bằng độ C này. Humid tính bằng độ ẩm, đơn vị là RH. Đấy. Tức là RH đây là đơn vị là thủy ngân đấy. Vậy thì ví dụ như chúng ta thấy rằng là thời gian là
mùng 1 tháng 12 năm 2021 là lúc 00 giờ 13 phút 24 giây là nhiệt độ lúc này là 19.1 độ C và độ ẩm cái độ ẩm là 50 RH. Đấy, tức là mm thủy ngân đấy các bạn ạ. Đấy, độ ẩm của chúng ta căn cứ vào đây khi họ kiểm tra họ sẽ thấy rằng là nhiệt độ, độ ẩm của anh chị ở tại quầy thuốc có đảm bảo được cái bảo quản không. Đấy, thì họ sẽ căn cứ vào đây. Thì cái báo cáo này là cái báo cáo chính xác nhất về nhiệt độ, độ ẩm, bởi vì in từ cái nhiệt kế ẩm và cái máy đo nhiệt độ của chúng ta ra. Đó, từ các thiết bị ra các bạn nhé. Rồi, đó là cuốn theo dõi nhiệt độ và độ ẩm. Sau này Nam sẽ tiếp tục sang cuốn thứ tư. Cuốn thứ tư đây là cuốn theo dõi các quy trình tại nhà thuốc của chúng ta, SOP, để thực hành theo cái thực hành tốt nhà thuốc GPP các bạn ạ. Thì trong này có các quy trình như quy trình nhập hàng. Đấy, ở đây chúng ta sẽ có các quy trình nhập, ví dụ như là quy trình mua thuốc và kiểm tra chất lượng thuốc này, quy trình bán thuốc này, quy trình bán thuốc, thông tin, tư vấn, hướng dẫn sử dụng thuốc không kê đơn này. Đấy, đây là thuốc kê đơn và thuốc không kê đơn này. Quy trình kiểm kê và kiểm soát chất lượng này, quy trình giải quyết đối với thuốc bị khiếu nại và thu hồi này, quy trình bảo quản sắp xếp hàng hóa này, quy trình quản lý thuốc phải kiểm soát đặc biệt này, và quy trình của nhà thuốc. Đấy. Vậy thì ở trong này chúng ta ở trong này thì từng quy trình thì chúng ta sẽ có các mục như sau. Đầu tiên đó chính là cái mặt đầu tiên là mặt của quy trình của nhà thuốc. Đấy, gồm có cái quy trình này là những người nào thực hiện. Đây, người viết này, người kiểm tra này, người kiểm duyệt này. Thì ba người này là những người tham gia vào thực hiện cái quy trình này. Thì trong quy trình này các bạn có thể là đánh máy hoặc kẻ bằng tay, nhưng ưu tiên là chúng ta phải đánh máy, đúng không? Đánh máy, bởi vì chúng ta có hướng dẫn của Sở Y tế đâu. Đấy. Thì trong này thì các bạn sẽ thấy là cái quy trình, ví dụ như ở đây là quy trình nhập thuốc chẳng hạn. Đấy, ví dụ ở đây là chủ nhà thuốc và nhân viên này lập dự trù về thuốc cần nhập này. Đấy. Sau đó là tiến hành mua thuốc này, kiểm tra cái chất lượng của thuốc khi nhập về này, kiểm tra số lượng chất lượng thuốc khi nhập về này. Sau đó là chúng ta dán cái giá niêm yết lên cái sản phẩm, rồi sắp xếp trưng bày và ghi chép vào sổ sách. Đây là hoàn thành một cái quy trình chúng ta nhập thuốc về nhà thuốc của chúng ta. Đấy. Sau đó thì ở cái quy trình bán thuốc thì sao? Bán thuốc, tư vấn thuốc thì sao? Thì ở đây bán thuốc và tư vấn thuốc thì chúng ta có việc tiếp nhận và kiểm tra đơn thuốc này, tư vấn sử dụng thuốc này, lựa chọn thuốc này, lấy thuốc, thu tiền và giao thuốc, hướng dẫn sử dụng. Ngoài ra các bạn có thể thêm các bước nữa, như ví dụ như là bước chăm sóc sau khi bệnh nhân sử dụng ở tại nhà. Thế chúng ta có thể thêm, bởi vì quy trình này là do chúng ta viết ra, chúng ta thực hiện trực tiếp tại nhà thuốc. Chúng ta làm như thế nào thì chúng ta sẽ ghi y hệt như vậy để thành một cái bộ quy trình. Đó, thì trong cái cuốn sổ quy trình này thì các anh chị cũng cần phải có, bắt buộc là phải có nhé. Sổ này là bắt buộc phải có. Rồi chúng ta sang cuốn sổ tiếp theo, đó chính là cuốn sổ theo dõi thông tin khách hàng mua hàng tại đây là sổ theo dõi thông tin chi tiết khách hàng mua dạng phối hợp hoặc là phối hợp có chứa dược chất gây nghiện. Đây là cái sổ mà chúng ta ghi chép những loại thuốc này là thuốc đặc biệt các bạn nhé, thuốc quản lý đặc biệt, thì chúng ta cần phải ghi rõ vào đây. Nhớ là các bạn phải ghi đầy đủ những cái thông tin ngày tháng này, có ở trên đây có ngày tháng, số tự tử này, tên thuốc này, quy cách đóng gói này, hoạt chất này, đơn vị tính này, số lượng bán ra này, tên khách hàng và địa chỉ của khách hàng. Chúng ta cần phải ghi và nhớ các bạn phải cập nhật nhé. Trong cuốn sổ này, chúng ta cũng chưa cập nhật hết đâu. Nam vừa kiểm tra là chúng ta cũng chưa cập nhật hết, nên là các anh chị cần phải cập nhật vào. Ở đây chúng ta mới cập nhật đến ngày 9 tháng 4 năm 2021 thôi.
thì cuốn sổ này cần phải nhắc nhở chủ cửa hàng là chúng ta còn phải cập nhật, nhớ là các cập nhật hết vào. Thì khi mà chúng ta bán hàng thì chúng ta phải cập vào đây để chúng ta khi đoàn xuống kiểm tra có căn cứ để cho chúng ta, khi mà đoàn họ xuống kiểm tra thì họ có căn cứ đánh giá về tình hình kinh doanh của chúng ta. Không thì họ kiểm tra ở trên phần mềm mà các bạn bán ra mà trong sổ sách các bạn không đăng ký là họ cũng phạt của chúng ta đấy. Rồi, Nam sẽ sang quyển tiếp theo, đó chính là đơn thuốc có kê thuốc kháng sinh, kháng virus. Đây là thuốc kê đơn các bạn nhé. Thì trong cái sổ thuốc kê đơn này thì chúng ta có những cái thông tin gì? Chúng ta cần phải đăng ký là ngày tháng này, họ tên người bệnh này, đấy, họ tên của bác sĩ kê đơn này, chuẩn đoán bệnh này, rồi cái tên thuốc bán ra, số lượng bán ra và liều dùng của cái thuốc đó thì chúng ta cũng phải ghi vào đây. Đấy, khi chúng ta tiếp nhận bất kỳ một đơn nào thì trong cái việc mà đơn thuốc này, hiện nay thì chúng ta có kê đơn, tức là đơn thuốc điện tử thì nó có số đơn thuốc điện tử các bạn ạ, số đơn thuốc điện tử. Thì các bạn trong trường hợp này mà sổ chưa kịp cập nhật thêm cái cột là số đơn thuốc điện tử đấy thì các bạn có thể là ghi kèm theo số đơn thuốc điện tử ở đây, bác sĩ kê đơn và số đơn thuốc điện tử ở đây, để sau này họ có kiểm tra cái đơn thuốc đấy thì nó chính xác ở trên cổng thông tin của cục quản lý dược. Đó, thì cái sổ này cũng phải đăng ký và cập nhật thường xuyên các bạn nhé. Phải đăng ký cập nhật thường xuyên đến tại thời điểm các bạn đang bán. Đấy, ví dụ như cuốn này là đến ngày 5 tháng 4 năm 2022 này. Mà từ tháng 4 đến hiện tại cái video này đang quay là tháng 8, còn 4 tháng nữa chúng ta chưa cập nhật lên. Các bạn cần phải cập nhật thường xuyên các bạn nhé. Rồi, một cuốn sổ cuối cùng các bạn cần phải có, đó chính là theo dõi nhập xuất tồn. Đây là cuốn sổ là theo dõi hàng hóa của chúng ta. Hàng hóa của chúng ta nhập vào bao nhiêu, xuất ra bao nhiêu ở đây. Thì trong cuốn sổ này chúng ta cần ghi gì? Thì chúng ta cũng cần phải ghi là đơn vị cung cấp cho chúng ta. Đấy, đơn vị cung cấp cho chúng ta, rồi đơn vị khi mà chúng ta nhập thì có đơn vị cung cấp này. Đấy, số chứng từ xuất này. Đấy, số lượng nhập này. Đấy, số lô này và hạn sử dụng. Sau đó là chúng ta ghi ra xuất ra là bao nhiêu, ngày tháng xuất này, đấy, số chứng từ xuất. Đây là số ghi trên cái biên lai bán hàng của các bạn nhé, ghi trên biên lai bán hàng của các bạn ở cửa hàng của các bạn nhé. Cái chỗ này là ghi biên lai bán hàng này, gồm số lượng này, số lượng đã bán ra này, số lượng còn lại này, đấy, số lô là số lô nào đã, số lô là nhập là số lô nào, bán ra là như nào. Ví dụ như đây chúng ta nhập C107 thì toàn bộ bán ra cái số lượng này là số lượng của cái sản phẩm này bán ra. Đấy, sản phẩm này bán ra. Đấy. Đây nhá, trên này chúng ta ghi tên thuốc này, đơn vị tính này, nhà sản xuất này, sau đó đơn vị cung cấp cho chúng ta có thể là trùng với đơn vị này hoặc có thể là khác, bởi vì có thể nhiều công ty nhập hàng đó và bán lại cho chúng ta. Sau đó là chúng ta sẽ ghi thông tin nhập, thông tin xuất ở dưới đây. Và tiếp theo đó là chúng ta sẽ sang các sản phẩm tiếp theo. Đấy, sản phẩm tiếp theo. Các sản phẩm tiếp theo thì chúng ta cũng làm tương tự như vậy. Mỗi một trang này chúng ta có một sản phẩm và tất cả ở đây chúng ta đều cần phải ghi theo dõi các số lượng sản phẩm. Đấy. Đây là sổ theo dõi những thuốc chứa tiền chất này, thuốc độc này, thuốc dạng danh mục bị cấm sử dụng ở một số ngành lĩnh vực. Đấy, thì đây là các loại thuốc quản lý đặc biệt nên các bạn cần phải đăng ký đầy đủ chính xác các bạn nhé. Đó, thì chúng ta nhập mỗi một trang thì chúng ta nhập vào mỗi trang, một trang này là một loại thuốc chúng ta nhập và xuất. Đó, một trang là một loại thuốc. Đó, do đó là
các bạn tất cả các sổ sách này là các bạn cần phải đăng ký đầy đủ và cập nhật đến cái ngày các bạn bán hàng. Nếu không mà khi sở họ xuống kiểm tra thì chắc chắn là các bạn sẽ bị xử phạt hành chính. Lỗi này nó rất là nhỏ thôi nhưng mà các bạn cần phải chú ý tới điều này các bạn nhé. Vậy là vừa rồi Nam đã hướng dẫn cho các bạn những cái loại đầu sổ sách nào bạn cần phải có và cách các bạn đăng ký ra làm sao, và cũng như là cái ý nghĩa của những cái cuốn sổ này. Và đây là điều kiện bắt buộc trong nhà thuốc của bạn cần phải có. Nếu như bạn không có, khi mà Sở Y tế xuống kiểm tra thì chắc chắn là bạn sẽ bị xử phạt hành chính các bạn nhé. Nên là các bạn cần phải có trong nhà thuốc của mình, và Nam sẽ chúc các bạn sẽ đăng ký được tốt cái quyển sổ sách này và nhớ là update đó hàng ngày các bạn nhé. Từ chưa kịp xin chào. Và video của Nam đến đây là kết thúc rồi. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video và xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Nhớ ấn nút like và subscribe kênh nếu như bạn là xem video này lần đầu tiên các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.